Yes, xin chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình là Sơn Nguyễn. Và trên tay mình hiện tại là chiếc Canon EOS 90D. Và chiếc máy ảnh này có điều gì đặc biệt? Các bạn cùng xem thử clip này nhé. Canon EOS 90D sử dụng cảm biến APS-C CMOS với độ phân giải 32,5 megapixel, chip xử lý DIGIC 8, ISO mở rộng từ 100 cho đến 51.200, màn hình cảm ứng xoay lật 360 độ, chú bớt shot lên đến 11 khung hình một giây và khả năng quay phim 4K 30 fps. Nếu như các bạn không biết thì những dòng hai số đến từ Canon là những chiếc máy sử dụng cảm biến APS-C crop, và chiếc 90D này cũng vậy. Tuy là sử dụng cảm biến crop nhưng mà sau một thời gian sử dụng chiếc máy Canon EOS 90D này thì mình thật sự rất là ấn tượng với khả năng trình diễn của nó. Chiếc máy Canon EOS 90D này có ngoại hình khá là thon gọn và trọng lượng của nó chỉ có 700g mà thôi. Thiết kế mới với phần báng tay cầm được khoét rất là sâu, giúp cho các bạn có thể cầm EOS 90D một thời gian rất là dài mà không lo bị mỏi. Với công nghệ màn hình mới thì tất cả những chiếc máy của Canon ra mắt trong thời gian gần đây đều được trang bị những chiếc màn hình rất là tốt. Màn hình của Canon EOS 90D có thể xoay lật 360 độ, rất là tiện cho những bạn nào thường quay vlog hoặc là muốn quay video một mình. Khả năng hiển thị của chiếc màn hình này rất là rõ ràng, màu đen thì khá là sâu. Và đây là chiếc màn hình cảm ứng 100% cùng với sự kết hợp của chip xử lý DIGIC 8 giúp cho trải nghiệm trên chiếc máy EOS 90D rất là mượt mà. So với đời trước của nó là chiếc Canon EOS 80D thì 90D cũng được trang bị cảm biến mới với độ phân giải lớn hơn rất là nhiều. Chiếc Canon EOS 80D chỉ có độ phân giải là 24,2 megapixel mà thôi, trong khi đó thì chiếc Canon 90D có độ phân giải lên đến 32,5 megapixel. Khả năng burst shot của chiếc Canon EOS 90D cũng khá là ấn tượng. Với màn chập cơ thì các bạn có thể chụp liên tiếp đến 10 tấm một giây. Còn nếu bạn sử dụng live view thì khả năng chụp liên tiếp của nó lên đến 11 khung hình một giây. Và không chỉ khả năng chụp hình của Canon EOS 90D được cải thiện mà còn cả khả năng quay phim của em nó nữa. Chiếc Canon EOS 90D có thể quay phim 4K 30 frame hình một giây hoặc quay phim Full HD 60 frame hình một giây. Với chiếc màn hình xoay lật 360 độ cùng với khả năng quay phim và tính năng Dual Autofocus đến từ Canon thì EOS 90D là một sự lựa chọn hoàn hảo dành cho những bạn nào muốn tập quay phim nghiệp dư. Khả năng checking focus cực kỳ tuyệt vời. Nếu như các bạn muốn checking một vật thể nào đó thì các bạn chỉ việc chạm nhẹ vật thể đó ở trên màn hình thì lập tức Canon EOS 90D sẽ liên tục lấy nét vào nó. Các bạn sẽ không cần phải lo vấn đề gì khác nữa cả. Ok, và nói sơ qua thông số về EOS 90D thế là đủ rồi. Bây giờ sẽ là một clip trải nghiệm thực tế. Mình và anh Minh có đi lên Hồ Gươm để quay lại một đoạn video ngắn mình chụp thử với Canon EOS 90D. Các bạn cùng xem thử nhé. Xin chào các bạn, và hiện tại mình đang có mặt ở Hồ Gươm. Trên tay mình đang là chiếc Canon EOS 90D cùng với lens kit 18-55. Và các bạn hãy cùng theo chân mình để chụp một vài bức hình và quay một vài đoạn phim nhé.
EOS 90D mà mình thấy mọi người rất là ít khi nói đến, đó là khả năng quay phim slow motion. Chiếc Canon EOS 90D này có khả năng quay phim Full HD 120 fps. Và nó có thật sự là tuyệt vời hay không? Thì các bạn hãy xem thử clip này. Không biết đối với các bạn như thế nào, nhưng mà đối với mình thì khả năng quay phim slow motion 120 fps của chiếc EOS 90D này rất là ấn tượng, phải không nào? Điểm trừ lớn nhất của tính năng này đó là khi mà các bạn sử dụng quay slow motion thì Canon EOS 90D sẽ mất đi khả năng autofocus. Và ngoài ra nữa thì nó cũng sẽ không thể record audio, nên là các bạn hãy sử dụng tính năng này một cách hợp lý nhé. Ok, để tổng kết về chiếc Canon EOS 90D thì mình thấy đây là một thiết bị rất là tốt trong tầm giá của nó. Với khả năng quay phim tốt, khả năng chụp hình khá là tốt và tính năng autofocus cũng như là chiếc màn hình lật 360 độ thần thánh của Canon, thì thiết bị này rất là phù hợp để các bạn có thể mang đi mọi nơi. Nhất là đối với những bạn nào mà sử dụng để quay vlog thì đây là một thiết bị rất là tuyệt vời để bắt đầu. Đó là video review chiếc Canon EOS 90D. Nếu như các bạn thích, hãy like, share và subscribe để ủng hộ channel của bọn mình. Comment cho bọn mình biết ý kiến của các bạn ở phía dưới nhé. Và hẹn gặp lại tất cả các bạn trong những video tiếp theo. Bye!